Theo các bạn, trong các phôi thép định hình có sẵn trên thị trường, thì phôi thép nào là khỏe nhất? Việc biết được phôi thép nào khỏe nhất và phôi thép nào yếu nhất sẽ giúp cho các kỹ sư có thể lựa chọn và sử dụng hiệu quả các phôi thép định hình khi thiết kế kết cấu thép. Từ đó có thể tối ưu về giá thành và trọng lượng của kết cấu. Để đánh giá, chúng ta xét 8 loại phôi thép định hình sau, trong đó có phôi thép hình chữ H và phôi thép hình chữ U. Chúng ta đánh giá sự khác nhau của chúng thông qua hai tư thế chịu tải trọng khác nhau. Để công bằng, chúng ta chọn vật liệu tương đồng là thép kết cấu SS400, kích thước mặt cắt với chiều cao H bằng 50mm, chiều rộng B bằng 50mm, độ dày T1 bằng T2 và bằng 6mm. Với loại thép ống tròn cũng có đường kính ngoài D bằng 50mm, để cho độ dày bằng 6mm thì đường kính trong sẽ bằng 38mm. Tiếp theo, chúng ta chọn một đoạn dài 500mm, đặt lên hai ụ đỡ ở hai đầu của thanh dầm và đặt vào giữa thanh dầm một lực bằng 1000 Newton. Để xác định xem phôi thép nào khỏe nhất thì chúng ta sẽ tính xem phôi thép nào bị uốn cong ít nhất và phát sinh ứng suất nhỏ nhất. Từ mô hình tải trọng trên, chúng ta có biểu đồ lực cắt và biểu đồ mô men uốn như sau. Để phục vụ cho việc tính độ võng và ứng suất, chúng ta cần tìm hiểu một vài chỉ số sau đây. 1. Chỉ số độ cứng đàn hồi của thép SS400 là E bằng 205.000 MPa. 2. Khối lượng riêng của thép Rho bằng 7.86 x 10 mũ trừ 6 kg trên mm khối. 3. Diện tích mặt cắt A. 4. Mô men quán tính tiết diện Y. 5. Hệ số mặt cắt Z. 3 hệ số mặt cắt A, Y, Z. Thì tùy vào từng loại phôi thép có hình dáng khác nhau, thì công thức tính toán cũng sẽ khác nhau. Nếu bạn nào muốn tìm hiểu, thì các bạn có thể tìm trên Internet theo link tôi để sẵn dưới phần comment. Hơn nữa, đối với phôi thép định hình trên thị trường, các công ty sản xuất cũng cung cấp số liệu đầy đủ trong catalog của từng loại phôi thép. 6. Độ võng của thanh. Ở đây, độ võng của thanh được chia ra làm hai phần, phần độ võng do ngoại lực ép gây ra và độ võng do trọng lượng của thanh gây ra. Độ võng của thanh do ngoại lực gây ra bằng ngoại lực ép nhân với chiều dài L mũ 3 chia cho 48 lần E nhân Y. Độ võng do trọng lượng của thanh gây ra bằng 5 lần tải trọng phân bổ trên thanh dầm, nhân với chiều dài L mũ 4, rồi chia cho 48 lần E nhân Y. 7. Ứng suất bằng ngoại lực ép nhân với chiều dài thanh L, chia cho 4, rồi chia tiếp cho hệ số mặt cắt Z. 8. Trọng lượng của thanh bằng diện tích mặt cắt nhân với chiều dài thanh L rồi nhân với khối lượng riêng. Để so sánh giữa các phôi thép với nhau, chúng ta lập bảng tính toán, thay số vào các công thức tính toán, chúng ta có bảng kết quả như trên hình vẽ. Sau đây, chúng ta cùng nhau tiến hành đánh giá kết quả tính toán của từng phôi thép. Để đánh giá tốt hay xấu, chúng ta sử dụng 3 thông số để đánh giá. Thông số thứ nhất là độ võng của thanh dầm. Độ võng càng nhỏ thì dầm càng khỏe. Thông số thứ hai là ứng suất phát sinh, ứng suất càng nhỏ thì thanh dầm sẽ khó bị gãy hỏng trong quá trình sử dụng. Thông số thứ ba là trọng lượng của dầm. Nếu trọng lượng thanh dầm lớn, sẽ ảnh hưởng đến kết cấu ụ đỡ cũng như các kết cấu xung quanh. Hơn nữa, ở Nhật Bản, họ tính giá thành phôi thép thông qua trọng lượng, do vậy, trọng lượng càng lớn thì giá thành càng cao. Xét phôi thép hình chữ nhật, so với các loại phôi thép khác, thì đây là phôi có độ võng và ứng suất nhỏ nhất, do vậy đây là phôi thép khỏe nhất. Tuy nhiên, đây lại là phôi thép có trọng lượng lớn nhất, do vậy chỉ khuyến khích sử dụng trong kết cấu nhỏ, không dùng cho kết cấu lớn, ở trên cao. Phôi thép thứ hai là phôi thép hình tròn. So với phôi thép hình vuông, thì độ võng và ứng suất lớn gần gấp 2 lần, trong khi đó, trọng lượng cũng không nhẹ hơn là mấy. Với kết quả này thì phôi thép hình tròn ít được sử dụng cho kết cấu khung dầm. Chủ yếu được sử dụng làm phôi cho các sản phẩm gia công tiện. Phôi thép thứ ba là phôi thép ống hình vuông. Kết quả tính toán cho thấy, độ võng nhỏ, ứng suất lớn gấp rưỡi phôi thép hình vuông. Tuy vậy, trọng lượng của phôi thép này chỉ bằng nửa phôi thép hình vuông. Điều đó chứng tỏ, phôi thép ống hình chữ nhật rất phù hợp để làm khung cho các kết cấu thép, đặc biệt là các kết cấu trên cao. Phôi thép thứ tư là phôi thép ống tròn. So với phôi thép hình chữ nhật, thì độ võng và ứng suất cao gần gấp 3 lần. Phôi thép này có một điểm cộng là trọng lượng nhỏ, bởi vậy, không được sử dụng để làm những thanh dầm chịu lực chính, chỉ thích hợp để làm thanh dầm không chịu lực, như tay cầm cầu thang, thanh chắn an toàn trên cao. Hai phôi thép tiếp theo có cùng kết quả tính toán, là phôi thép hình chữ L và phôi thép hình chữ T.
hai phôi thép này cho kết quả về độ võng và ứng suất rất kém. Có duy nhất mỗi một ưu điểm là nhẹ. Do vậy, không dùng cho thanh dầm chịu lực chính, chỉ thêm vào kết cấu có tác dụng giống như gân tăng cứng. Phôi thép thứ 7 là phôi thép hình chữ H. Với phôi thép này, chúng ta đặt ở hai tư thế khác nhau, do vậy chúng cho hai kết quả hoàn toàn trái ngược nhau. Với tư thế đặt nằm ngang, cho kết quả về độ võng và ứng suất rất tệ. Ngược lại với kết quả của tư thế đặt nằm ngang, tư thế thẳng đứng lại cho kết quả rất tốt về độ võng và ứng suất phát sinh. Hơn nữa, trọng lượng của thanh dầm cũng rất nhẹ. Do đó, phôi thép hình chữ H rất thích hợp để làm dầm chính chịu lực trong kết cấu thép trong tư thế đặt thẳng đứng so với tải trọng. Tuy nhiên, trong quá trình thiết kế kết cấu thép, kỹ sư thiết kế phải biết rõ được hướng của tải trọng, để từ đó, đặt tư thế phôi thép hình chữ H sao cho hiệu quả nhất. Phôi thép thứ 8 là phôi thép hình chữ U. Tương tự như phôi thép hình chữ H, với hai tư thế đặt khác nhau, chúng ta cũng nhận được hai kết quả hoàn toàn trái ngược nhau. Với tư thế đặt thẳng đứng, chúng ta được kết quả rất tốt, còn với tư thế úp xuống, chúng ta nhận được kết quả rất tệ. Phôi thép hình chữ U cũng phù hợp sử dụng để làm thanh dầm chịu lực chính trong kết cấu thép. Nhưng phải chú ý đặt hướng thẳng đứng của phôi thép hợp với hướng của tải trọng. Từ kết quả phân tích trên, hy vọng mọi người có thể lựa chọn phôi thép sao cho tối ưu nhất khi thiết kế kết cấu thép. Video hôm nay đến đây là hết. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe.